Lạm phát âm ỉ khi con cá dưới đáy sông đã bắt đầu ngộp. Chào mừng quý bà con cô bác đã quay trở lại với kênh bình luận viên Phú Lam là nông dân làm báo, nơi nông dân nói chuyện kinh tế bằng giọng quê mình, miền Tây. Hôm nay, Phú Lam xin được mời tiếp phần cuối của bài phân tích về cái gọi rất trừu tượng đối với nông dân mình cũng như đối với Phú Lam. Đó là lạm phát. Vì năm nay lạm phát đang diễn ra rần rần tại thôn xóm mình. Gom rơm trước bão, khi chính sách chưa kịp thấm thì giá đã leo cây. Bà con mình hay nói, gom rơm trước bão, chớ để tới lúc gió giật mới chạy đi tìm. Ấy vậy mà chính sách tiền tệ của ta lại cứ như người đi bắt vịt giữa đồng lầy, chậm chạp, lúng túng và dễ trượt chân. Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số CPI cả năm 2023 chỉ tăng 3,25%. Nghe thì mắc lòng, nhưng thực tế thì nóng như chảo rang. Giá xăng dầu, điện nước, thực phẩm, dịch vụ đều tăng đều như nước lũ lên đồng. Mà lũ này không phải lũ tự nhiên, mà là lũ do chính sách bơm tiền tạo ra. Nhiều chuyên gia đã cảnh báo, khi tiền được bơm ra quá nhiều mà không đi vào sản xuất, thì chẳng khác nào đổ nước vào thuyền thủng. Nước vào thì có, nhưng thuyền vẫn chìm, lạm phát không đến ngay. Nhưng nó đang rình rập như con cá lóc nằm dưới lớp bùn, chỉ chờ thời cơ là phóng lên đớp. Tôm trôi vào lưới khi người dân bị mắc kẹt giữa giá cả và thu nhập. Một anh bạn tôi ở Trà Vinh kể, hồi đầu năm, tôi tính mua cái máy bơm nước cho ruộng, giá 2 triệu. Giờ quay lại thì nó lên 2,5 triệu. Mà lúa thì chưa bán được, phân thì tăng, tiền thì không có. Tính ra, làm nông giờ như tôm chui vào lưới, dãy cỡ nào cũng không thoát. Câu chuyện ấy không chỉ là chuyện của một người, mà là chuyện của cả triệu hộ dân. Khi giá cả tăng mà thu nhập không đổi, người dân bị ép vào thế trâu già lật chuồng, tức là phải phá cái chuồng an toàn để tìm đường sống. Có người bỏ ruộng đi làm thuê, có người bán đất trả nợ, có người vay nóng để cầm cự qua mùa. Trong khi đó, các nhà quản lý vĩ mô vẫn đang ngồi mắt ăn bắt vàng, đọc báo cáo tăng trưởng mà không thấy được cái cảnh bà con mình đang lội sình bắt cá giữa cơn lạm phát. Bong bóng tài sản khi đất đai trở thành món ăn chính trong bữa tiệc đầu cơ. Một điều nguy hiểm đang diễn ra là dòng tiền không chảy vào sản xuất mà lại chảy vào đầu cơ tài sản. Đất đai, chứng khoán, vàng trở thành nơi trú ẩn của dòng vốn, khiến giá trị thực bị bỏ quên. Một chuyên gia ví von, đầu tư vào đất lúc này chẳng khác nào thả lưới giữa mùa cá cạn, có thể vớt được vài con, nhưng nguy cơ rách lưới là rất cao. Khi bong bóng tài sản phình to, hậu quả không chỉ là người dân không mua được nhà, doanh nghiệp không có vốn sản xuất, ngân hàng thì ôm rủi ro tín dụng. Cả hệ thống như chiếc ghe bị nghiêng về một bên, chỉ cần một cơn sóng là lật úp. Lạm phát nhập khẩu khi con nước ngoài tràn vào làm đục dòng sông nội địa. Ngoài yếu tố nội tại, lạm phát Việt Nam còn bị ảnh hưởng bởi lạm phát toàn cầu. Giá xăng dầu, nguyên liệu nhập khẩu tăng mạnh khiến chi phí sản xuất trong nước leo thang. Giống như con nước từ thượng nguồn tràn về, mang theo phù sa lẫn rác rưởi, có cái tốt, có cái xấu. Nhưng nếu không lọc kỹ thì sông nhà mình sẽ đục ngầu. Chính phủ đã cố gắng kiểm soát bằng cách giảm thuế, hỗ trợ doanh nghiệp, ổn định tỷ giá. Nhưng giống như việc đắp đê giữa mùa lũ, có chặn được thì cũng chỉ tạm thời. Còn nguy cơ vỡ đê vẫn rình rập. Lạm phát tâm lý khi niềm tin bị xói mòn như bờ sông mùa nước lớn. Một yếu tố ít được nhắc đến nhưng rất quan trọng là lạm phát tâm lý. Khi người dân tin rằng giá sẽ tiếp tục tăng, họ sẽ mua tích trữ để giá lên cao hơn nữa. Giống như bà con mình thấy nước sông lên thì lo chạy lúa, gom gạo, tích trữ dầu, càng tích thì càng thiếu thì càng tăng giá. Niềm tin vào sự ổn định kinh tế đang bị xói mòn như bờ sông mùa nước lớn. Nếu không có biện pháp củng cố, thì chẳng mấy chốc sẽ xảy ra sạt lở, không chỉ về kinh tế, mà còn về xã hội. Thưa quý bà con cô bác, qua phân tích, ta có thể thấy rõ một điều, lạm phát không phải là con ma vô hình, mà là con cá tra đang bơi dưới đáy sông, to, khỏe. Và nếu không kiểm soát thì sẽ đớp hết mồi của bà con mình. 1 triệu tỷ đồng bơm ra, nghe thì oai như cá lội ngược dòng. Nhưng nếu không đi đúng hướng thì chỉ là cá mắc cạn. Báo cáo, nhưng túi tiền người dân thì rách như lưới cũ. Chính sách thì như người chèo ghe giữa dòng, nếu không vững tay thì ghe sẽ quay vòng, không tới được bến. Phú Lam xin gửi lời nhắn đến các nhà quản lý vĩ mô, đừng để bà con mình phải trâu già lật chuồng vì chính sách lạc hướng.
Hãy lắng nghe tiếng nói từ ruộng đồng, từ chợ quê, từ những bữa cơm thiếu thịt. Hãy để dòng tiền chảy vào sản xuất, vào đời sống, vào những nơi cần nó nhất. Còn với bà con mình, hãy tỉnh táo như người đi bắt cá mùa nước nổi, biết chọn thời điểm, biết né lũ, và biết giữ lấy cái lưới của mình. Lạm phát không phải là thứ ta có thể tránh, nhưng là thứ ta có thể hiểu, để sống cùng nó mà không bị cuốn trôi. Nguồn số liệu từ Tổng cục Thống kê Việt Nam, Light Finance. Lạm phát, khi báo cáo mắc lạnh còn túi tiền thì bốc hỏa. Lạm phát không nằm trong báo cáo, mà nằm trong giỏ hàng. Một chị tiểu thương bán rau ở chợ Cái Răng kể, hồi trước lời được vài trăm ngàn mỗi ngày, lo được cho con ăn học. Giờ giá nhập tăng khách thì kêu đắt, lời chẳng còn bao nhiêu. Cuối cùng phải bỏ sạp, đi làm công nhân. Nghe mà thấy xót như cá rô bị lật ngửa trong rổ. Câu chuyện nhỏ, nhưng phản ánh rất thực cách mà lạm phát tác động đến từng người dân. Không chỉ làm giảm sức mua, nó còn khiến nhiều người mất đi kế sinh nhai. Nếu nhìn vào cơ cấu chi tiêu của hộ gia đình Việt Nam, ta sẽ thấy tại sao lạm phát lại gây áp lực lớn đến vậy. Khoảng 70% thu nhập của mỗi gia đình được dùng cho nhu cầu cơ bản như ăn uống, thuê nhà xăng xe, quần áo. Chỉ còn 30% dành cho dịch vụ giải trí du lịch. Giả sử bạn kiếm 10 triệu đồng một tháng thì 7 triệu đã bay vào tiền thuê nhà và thực phẩm. 3 triệu còn lại đủ để thuê nhà và thực phẩm. 3 triệu còn lại đủ để xem phim, uống cà phê hay mua gói nghe nhạc trực tuyến nếu không có phát sinh bất ngờ như đau răng hay xe hư giữa đường. Khi giá thực phẩm, nhà ở, xăng dầu tăng, ngân sách gia đình lập tức bị bóp nghẹt như con cá bị nhốt trong lu nước cạn. CPI, chỉ số giá tiêu dùng nghe qua có vẻ khách quan, nhưng nó chỉ là bức ảnh tĩnh. Còn cuộc sống thì biến động như con nước tháng 3 sáng nắng, chiều mưa, tối lụt. Giá gạo ở Hà Nội có thể khác xa ở Cần Thơ. Học phí ở một thành phố lớn có thể cao gấp đôi một huyện miền núi. Vì vậy, một chỉ số trung bình khó mà phản ánh hết cảm nhận thực tế. Nó giống như lấy thước đo chiều cao để đo độ sâu của sông Sai từ đầu. Những con số biết giấu nhẹm. Trong rổ hàng hóa để tính lạm phát, nhóm thuốc và dịch vụ y tế đã tăng tới 13%. Tuy nhiên, vì nó chỉ chiếm cái đè nặng hơn là nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng tăng 6,35%. Khoản này chiếm gần 20% trong cơ cấu. Nghĩa là cứ tiêu dùng 1 đồng thì 20 xu liên quan đến nhà cửa. Khi giá nhà và vật liệu xây dựng tăng, toàn bộ ngân sách gia đình rung lắc dữ dội như đang đi xuồng qua ổ gà. Một bạn trẻ kể lại câu chuyện đi thuê trọ năm ngoái. Căn phòng nhỏ giá 3,5 triệu một tháng. Đến nay, chủ nhà tăng lên 4 triệu. Nghe thì không nhiều, nhưng cộng thêm điện nước, xăng xe, tiền ăn, chỉ riêng chi phí cố định đã chiếm hơn nửa thu nhập. Điều đó khiến nhiều người rơi vào trạng thái làm nhiều nhưng không tích lũy được gì, một phiên bản hiện đại của câu nói cày quốc cả đời mà chẳng có nổi cái chuồng gà. Lạm phát ẩn khi kỳ vọng trở thành động cơ tăng giá. Lạm phát công bố thấp không có nghĩa là áp lực giảm đi. Ngược lại, nó tạo ra sự lệch pha trong nhận thức. Người dân thấy mình nghèo đi, nhưng báo cáo thì bảo mọi thứ ổn. Khoảng cách này nếu kéo dài sẽ khiến niềm tin bị bào mòn, và khi niềm tin mất đi, thì không có con số nào cứu được nền kinh tế. Một nền kinh tế không chỉ cần những con số đẹp, mà cần cả cảm giác an toàn cho người dân. Tôi còn nhớ năm 2012, khi giá cả leo thang, có những gia đình phải cắt giảm chi tiêu đến mức chỉ ăn cơm với rau, dành dụm từng đồng để đóng học phí. Họ nói với tôi lạm phát không nằm trong báo cáo, mà nằm trong mâm cơm hàng ngày. Câu nói ấy đến giờ vẫn nguyên giá trị. Khi chi phí sinh hoạt tăng nhanh hơn lương, người dân sẽ thắt chặt chi tiêu. Doanh nghiệp mất khách, sản xuất đình trệ, người lao động mất việc lại càng thắt lưng buộc bụng. Đó là vòng xoáy đi xuống mà không nền kinh tế nào mong muốn. Nhưng đừng vội nghĩ rằng chỉ cần kiềm chế giá cả là xong. Bởi còn một nguyên nhân khác ít người chú ý, kỳ vọng. Khi mọi người tin rằng giá sẽ tăng, họ có xu hướng mua tích trữ. Hành vi này vô tình đẩy giá lên cao hơn nữa. Đây là dạng lạm phát ẩn khó đo lường nhưng tác động rất lớn, giống như một cơn sóng ngầm dưới đáy đại dương. Nó không làm vỡ mặt nước, nhưng có thể đánh chìm cả chiếc ghe nếu không đề phòng. Lạm phát không phải chuyện của con số, mà là chuyện của từng bữa cơm, từng giấc ngủ, từng tiếng thở dài ngoài chợ quê.
Nó không đến như bão, mà đến như nước rỉ qua mái nhà âm thầm, dai dẳng. Và nếu không sửa kịp thì sẽ một cả cái kèo. GDP tăng vọt, nhưng ví tiền vẫn rỗng khi tăng trưởng không đồng nghĩa với hạnh phúc. Chào mừng quý bà con cô bác đã quay trở lại với kênh bình luận viên Phú Lam, nơi nông dân làm báo, nói chuyện kinh tế bằng giọng quê mình. Sau khi chèo xuồng qua hai khúc sông giữ là cơn mưa tiền tín dụng và làn sóng lạm phát âm ỉ, hôm nay ta tiếp vào đoạn sông thứ ba, nghịch lý phân phối, nơi GDP thì phình to như cá tra ăn cám công nghiệp, còn ví tiền người dân thì teo tóp như cá lồng tông mùa hạn. Việc làm bấp bênh khi nền kinh tế vận hành bằng nghề tay trái. Một anh đồng nghiệp kể, mỗi tháng sau khi trả tiền thuê nhà, tiền học cho con và các khoản sinh hoạt, gần như không còn đồng nào để tiết kiệm. Chỉ cần bệnh một cái là coi như trâu lật chuồng. Câu chuyện ấy không hiếm. Nó lặp lại ở rất nhiều gia đình từ thành thị tới nông thôn. Nhiều bạn trẻ giờ sống bằng nghề tay trái, chạy xe công nghệ, bán hàng livestream, làm freelancer. Thu nhập thì như con nước, khi đầy khi cạn không ổn định, không hợp đồng, không bảo hiểm, không tích lũy. Giấc mơ có nhà ở ổn định với họ càng xa vời như cá lội ngược dòng tìm nguồn nước sạch. Áp lực nợ ngày càng lớn, vay mua nhà, vay tiêu dùng, trả góp điện thoại, vay học phí, rút hết nước. Lãi suất có thể đã giảm trên báo cáo, nhưng chi phí thực tế vẫn là gánh nặng như gánh phân đi ruộng mùa nắng gắt. Mạng xã hội nơi kỳ vọng bị thổi phồng. Mạng xã hội giờ giống như chợ nổi, ai cũng khoe thuyền mình đầy cá, nhưng không ai nói thuyền mình đang thủng đáy. Hình ảnh bạn bè khoe nhà, khoe xe, khoe du lịch khiến kỳ vọng bị thổi phồng như bong bóng cá trê. 10 năm trước, thu nhập 10 triệu đồng một tháng là khá ổn. Giờ thì chỉ đủ để sống cầm chừng. Khi mong muốn ngày càng cao mà thu nhập không theo kịp, cảm giác hụt hẫng xuất hiện. Người dân thắt chặt chi tiêu, ngừng đầu tư, không còn động lực sáng tạo. Nhiều người chọn sống cầm chừng, rút khỏi nền kinh tế chính thức, giống như ghe nhỏ né dòng nước xiết, không dám ra khơi. Tăng trưởng thật sự là gì? GDP cao là quan trọng, nhưng nó không thể kể hết câu chuyện về đời sống người dân. Nếu phần đông dân chúng vẫn chật vật lo từng bữa ăn, từng khoản tiền thuê nhà, từng hóa đơn y tế thì đó không phải là sự tiến bộ thật sự. Tăng trưởng chỉ có giá trị khi chạm đến từng mâm cơm, từng giấc ngủ, từng nụ cười an tâm. Một nền kinh tế khỏe mạnh không chỉ biết chạy nhanh, mà còn biết đi vững. Không chỉ biết tạo ra giá trị, mà còn biết phân phối giá trị ấy một cách công bằng. Nếu không, tất cả chỉ như xây lâu đài trên cát, nhìn thì lộng lẫy, nhưng chỉ cần một con sóng đã đủ cuốn trôi. Những con số không biết đâu, nhưng người dân thì có. Chúng ta đang vận hành nền kinh tế như chiếc xuồng máy, tăng tốc bằng vốn vay, bơm nhiên liệu liên tục, nhưng lại quên kiểm tra phanh. Tỷ lệ tín dụng trên GDP lên tới 134%, tức là đang vay nhiều hơn cả những gì mình tạo ra. Đó không phải là tăng trưởng, mà là đánh cược bằng mồ hôi của người lao động. Khi người dân không cảm nhận được sự cải thiện trong đời sống, khi họ phải sống cầm chừng, thắt lưng buộc bụng, và từ bỏ giấc mơ sở hữu nhà, thì tăng trưởng ấy không còn là niềm tin tuyệt đối. Nó trở thành một câu hỏi, tăng trưởng cho ai? Bất động sản, từ bệ đỡ thành bệ phóng bong bóng. Thị trường nhà đất đã biến từ nơi an cư thành nơi đầu cơ. Giá đất tăng gấp 3 đến 10 lần trong 15 năm, trong khi thu nhập chỉ tăng gấp rưỡi. Người giàu thêm giàu, người trẻ thì đứng ngoài cuộc chơi. Một căn hộ trung cấp trở thành món hàng xa xỉ, và giấc mơ mua nhà bị thay thế bằng chiến lược thuê trọ dài hạn. Khi bất động sản không còn là nơi để ở, mà là nơi để đầu tư, thì xã hội mất đi sự ổn định. Người trẻ không thể an cư, niềm tin vào tương lai giảm sút, và nền kinh tế mất đi động lực sáng tạo từ chính những người đang bị bỏ lại phía sau. Bài học cuối cùng. Tăng trưởng mà không bền vững thì lưới giữa mùa cá cạn. Nhìn thì có vẻ đang làm ăn, nhưng thực chất là giãy giụa. Và cơn sóng ấy có thể là lạm phát trễ, là bong bóng bất động sản, là khủng hoảng niềm tin, là sự rút lui của tầng lớp trung lưu khỏi nền kinh tế chính thức. Điều chúng ta cần lúc này không phải là thêm một con số đẹp, mà là một chiến lược phát triển thực chất. Một mô hình kinh tế biết lắng nghe tiếng thở dài ngoài chợ, biết nhìn vào mâm cơm của người lao động, và biết rằng sự ổn định xã hội không thể được xây bằng những bản báo cáo bóng bẩy. Cảm ơn quý bà con cô bác đã đồng hành cùng Phú Lam qua 3 phần phân tích. Nếu thấy bài viết này vừa vui vừa thấm,
Hãy chia sẻ để bà con mình cùng hiểu rõ hơn về bức tranh kinh tế Việt Nam, nơi con số thì bay cao như diều gặp gió, nhưng đời sống thì vẫn lội xin bắt cá. Hẹn gặp lại trong kỳ sau với những câu chuyện khác. Vẫn là giọng quê mình, vẫn là cái nhìn của người nông dân Phú Lam.